Đây là hình virus SARS-CoV-2. Nó thuộc chủng virus corona. Cái tên corona được đặt dựa theo hình dạng của virus vì nó giống chiếc vương miện. SARS-CoV-2 gây ra bệnh COVID-19, một loại bệnh truyền nhiễm do virus gây ra, gây tổn thương đầu tiên tại cổ họng và phổi người bệnh. Điều gì xảy ra trong cơ thể người bệnh khi nhiễm coronavirus? Điều gì đã gây ra viêm phổi do virus? Và cách mà vaccine tác dụng như thế nào? Virus corona phải thâm nhập tế bào sống thì mới có thể nhân lên. Trong mỗi virus đều có gen chứa đựng thông tin di truyền giúp nó có thể nhân bản. Vỏ protein vững chắc bên ngoài bảo vệ vật chất di truyền khi virus lây lan từ người sang người. Lớp vỏ ngoài giúp virus thâm nhập tế bào bằng cách hòa màng với màng tế bào mà nó tấn công. Trên bề mặt vỏ có những gai protein chĩa ra ngoài. Cả virus cúm thường lẫn virus corona chủng mới đều sử dụng các gai này như chìa khóa để xâm nhập vào trong các tế bào vật chủ. Ở đó, virus sẽ chiếm quyền kiểm soát các bộ phận của tế bào tái thiết lập lại chương trình nhằm tổng hợp những thành phần của virus mới. Khi một người nhiễm bệnh nói, ho hoặc hắt hơi, những giọt dịch tiết bắn ra chứa virus có thể bay tới miệng, mũi của bạn. Và rồi chúng sẽ đi tới phổi. Khi đã vào cơ thể người, virus sẽ tiếp cận những tế bào ở niêm mạc mũi, họng và phổi. Một gai protein của virus sẽ gắn vào thụ thể trên tế bào khỏe mạnh, giống như chìa khóa gắn vào ổ khóa. Quá trình gắn đó giúp virus thâm nhập vào tế bào. Đối với virus cúm mùa, chúng di chuyển trong một cái túi tạo ra từ chính màng tế bào vật chủ để đến nhân tế bào, nơi lưu giữ mọi vật chất di truyền của cơ thể. Khác với cúm mùa, virus corona không cần xâm nhập vào trong tế bào vật chủ. Nó có thể tác động trực tiếp tới ribosome, một bộ phận trong tế bào. Ribosome sử dụng thông tin di truyền của virus để tạo nên các thành phần của virus, ví dụ như gai bề mặt. Sau đó, cơ quan đóng gói của tế bào sẽ vận chuyển những protein này trong các túi nội bào đến màng tế bào. Tất cả những thứ cần thiết để tạo nên một virus mới được tập trung ngay bên dưới màng tế bào. Sau đó, một virus mới sẽ trồi lên tại đó. Với việc virus lan rộng trong cơ thể người, lại gây ra các triệu chứng viêm phổi ở người bị nhiễm bệnh. Để tìm hiểu, chúng ta cần hiểu cấu trúc của phổi. Mỗi phổi chia thành các vùng riêng, gọi là thùy phổi. Bình thường, khi thở, không khí di chuyển tự do từ khí quản tới các ống lớn là phế quản, sau đó tới các ống nhỏ hơn gọi là tiểu phế quản. Và cuối cùng là tới các túi rất nhỏ, gọi là phế nang. Đường dẫn khí vào phế nang rất linh hoạt và đàn hồi. Khi hít vào, các túi khí phồng lên như bong bóng. Khi thở ra, chúng co lại. Những mạch máu nhỏ gọi là mao mạch bao quanh các phế nang. Khi thở, oxy từ không khí sẽ đi vào mao mạch và khí carbonic trong cơ thể sẽ từ mao mạch đi ra phế nang. Như vậy, phổi sẽ tống chúng ra ngoài. Khi chúng ta thở ra, đường dẫn khí bắt giữ hầu hết vi khuẩn đều chất nhầy trong lòng khí quản, các phế quản và tiểu phế quản. Ở cơ thể khỏe mạnh, những mao, lông, lót bên trong lòng ống liên tục đẩy chất nhầy và vi khuẩn ra khỏi đường dẫn khí. Sau đó, chúng ta tống chúng ra bằng cách ho. Bình thường, các tế bào miễn dịch tấn công virus cũng như tiêu vi khuẩn khi chúng vượt qua được hàng rào chất nhầy và những mao để đi vào phế nang. Tuy nhiên, nếu hệ miễn dịch bị suy yếu như trong trường hợp do virus corona, số lượng virus quá nhiều so với các tế bào của hệ miễn dịch, dẫn tới các phế quản và phế nang sẽ bị viêm, trong khi hệ miễn dịch tiếp tục tấn công virus đang lên. Quá trình này làm cho phế nang chứa đầy dịch viêm. Dịch viêm ngăn cản sự hấp thụ oxy của phế nang. Viêm phổi khiến cho người bệnh khó thở, đau ngực, ho, sốt và ớn lạnh, choáng váng, đau đầu, đau cơ và mệt mỏi. Có thể dẫn đến các biến chứng nặng hơn. Suy hô hấp xảy ra khi việc hít thở trở nên cực kỳ khó khăn đến nỗi người bệnh cần thiết bị hỗ trợ hô hấp được gọi là máy thở. Những chiếc máy này có tính chất sống còn và các công ty thiết bị y tế hiện nay đang đẩy mạnh sản xuất chúng. Việc bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng trên còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố, ví dụ như độ tuổi,
bệnh lý mãn tính. Nghe thật đáng sợ phải không? Việc sản xuất vaccine đang được đẩy mạnh từ kinh nghiệm nghiên cứu những chủng virus corona khác. Các nhà khoa học tin rằng những người đã từng khỏi bệnh do nhiễm SARS-CoV-2 có thể không bị tái nhiễm trong một khoảng thời gian. Nhưng giả thuyết này cần được xác nhận bằng chứng cứ khoa học. Một vài nghiên cứu cho thấy có nhiều cách tiếp cận khác nhau của những vaccine tiềm năng chống lại virus corona. Nguyên lý cơ bản là tiêm vào người virus đã bị làm suy yếu hoặc một bộ phận của virus. Vaccine sẽ khiến cơ thể làm quen với những virus đã bị làm yếu đi nhưng vẫn vừa đủ mạnh để kích thích phản ứng miễn dịch. Trong vài tuần, các tế bào của hệ miễn dịch sẽ tạo ra kháng thể chuyên biệt với virus hoặc chi tiết hơn là với gai bề mặt của chúng. Kháng thể sau đó sẽ gắn vào virus và ngăn chúng bám vào tế bào của cơ thể. Hệ miễn dịch sẽ phản ứng với tín hiệu của kháng thể bằng cách bắt và phá hủy khối virus. Nếu chúng ta tiếp xúc với virus thật sau này, cơ thể sẽ nhận ra và tiêu diệt chúng. Nói cách khác, hệ miễn dịch đã được đào tạo để chống lại chủng virus này. Có nhiều bằng chứng khoa học cho thấy phương pháp này khả thi, an toàn và hiệu quả, vì thế các nhà nghiên cứu tốn nhiều thời gian để phát triển loại vaccine này. Việc tạo ra vaccine là một cuộc chạy đua với thời gian giữa cuộc đại dịch. Mỗi bước trong quá trình thường mất vài tháng cho tới vài năm. Vaccine cho Ebola đã phá kỷ lục với việc điều chế mất tới 5 năm. Chúng ta đã điều chế được vaccine corona trong khoảng thời gian nhanh kỷ lục chưa đầy 18 tháng. Trong lúc quá trình tốn rất nhiều thời gian đó, thì hãy ở nhà nếu có thể để bảo vệ những người dễ bị tổn thương nhất. Và đừng quên rửa tay ít nhất 20 giây và rửa thường xuyên nhất có thể.